Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ trình bày cách làm giá đậu xanh ngon. Vì vẫn còn có nhiều người cho rằng làm giá hư thối hoài, nản không muốn làm thử nữa. Thật ra làm giá không hư thối thì rất là dễ. Giá bị hư thối chỉ là do úng nước. Để tránh úng nước, không nên lót những loại khăn, loại vải ít thoát nước, nên dùng lưới hoặc vải mùng hoặc là len, không phải loại cô tông. Làm ra giá ngon mà không xài hóa chất mới là khó. Giá ngon là giá không có le lưỡi, rễ không đâm nhánh, thân trắng, nõn mịn màng, hạt teo không bị đổi màu. Giá ra lá đổi màu thường bị đắng. Giá mà làm ra hạt đậu còn nguyên, vỏ không chịu rụng do hút rất nhiều nước. Do đó nó sẽ dễ bị úng và có mùi hôi. Bây giờ mời các bạn xem cách làm giá mùa đông vẫn có thể cho ra giá ngon như thế nào. Mình sẽ xài 100g đậu xanh. Đậu xanh này mình sẽ đem ngâm với nước ấm. Đậu này mình sẽ đem ngâm với nước ấm. Thời gian ngâm là cũng tùy theo loại đậu và cũng tùy theo nhiệt độ. Có nhiều khi mình chỉ ngâm trong qua đêm là đậu nó sẽ nứt mầm, nứt vỏ ra rồi. Nhưng mà có nhiều khi ngâm tới 24 tiếng đồng hồ. Khi mà hạt đậu đã nứt mầm ra rồi, nứt vỏ ra rồi thì mình đem rửa xả lại. Mình làm một cách nhẹ nhàng để tránh những cái hạt đậu mà đã nứt mầm rồi nó bị gãy. Cái mầm đã gãy rồi thì hạt đó sẽ bị thúi đi. Đó, có mấy hạt nứt rồi đó. Mình xả cho đến khi nào mà cái nước nó trong lại sạch sẽ là được. Giá thì cần có độ ẩm nhất định để phát triển. Giá không cần tưới vẫn có thể thực hiện ở mùa đông khi mà nhiệt độ trong nhà nó lạnh đó. Nhưng mà giá ra sẽ không có ngon. Mình dùng những cái mảnh len đan này, phải chọn cái loại mà không phải là cô tông để giữ độ ẩm mà cũng phải dễ thoát nước. Mình xài cái sừng để làm giá vừa gọn gàng và vừa có hiệu quả nhất. Khăn thì nó cũng xài được, nhưng mà khăn nó giữ nước. Nếu mà bạn tưới mà nếu mà nó không có thoát nước nhiều á thì giá sẽ dễ bị úng. Cho nên một lần nữa mình nói nên dùng những cái miếng vải len. Đủ độ ẩm thì mình không có cần tưới, nhưng mà giá sẽ không ngon. Cho nên muốn giá ngon thì mình phải tưới mỗi ngày là 2 lần, sáng tưới, chiều tưới. Tưới không cần nhiều, chỉ cần đều, mình rưới đều lên cái mặt sừng là được rồi. Khi trải ra thì mình trải cho nó nằm nguyên một lớp thôi, đừng có cho chồng càng tốt. Mình làm như vậy á, nhưng mà khi mà mình nghiêng cái sừng qua lại sau nó đem giá nó không mọc thẳng mà nó cong queo luôn. Theo kinh nghiệm làm giá của mình á, thì và cũng kinh nghiệm dựa trên cái kiến thức nữa, thì các bạn không cần đè nén. Đè nén chỉ làm cho cái cây giá phải nỗ lực sinh tồn, cho nên giá dễ bị đổi màu và cây giá nó bị kiệt quệ, nó ốm và nó không có mịn màng cái thân giá. Mỗi ngày thì mình tưới 2 lần, chỉ tưới từ trên xuống thôi, không cần dỡ ra. Nếu mà giá bị hư thối á, thì các bạn sẽ thấy cái nước ở phía dưới cái nồi á, nó sẽ có mùi. Và khi mà nó bắt đầu mà nứt cái rễ ra là cái màu rễ nó sẽ là cái màu xám. Trong nhà mình chọn cái chỗ nào mà ấm nhất, chẳng hạn như cái lỗ hít này thì mình để, bởi vì giá phát triển tốt ở nhiệt độ 21 tới 26 độ C. Như vậy làm giá ở xứ lạnh rất là khó. Cho nên mình phải để giá gần những nơi ấm ở trong nhà thì mới phát triển được. Giá bắt đầu qua một bữa tưới đầu tiên á, tức là qua
12 tiếng đồng hồ là mình thấy nó có rễ nứt ra phía ngoài rồi. Bạn thấy ở phía trên đó, mình xóc cái miếng vải lên để đậy lên trên đó, nó nhăn nheo như vậy là không có tốt, bởi vì nước sẽ động chỗ không có đều á. Lát nữa mình sẽ xếp lại cho nó thẳng hơn, bởi vì những cái chỗ mà nước mà nó có cái rãnh á, nước nó nhiều hơn, và giá ở dưới đó nó cũng bị, có thể chỗ đó nó bị úng. Thực ra bạn cũng không cần tưới kỹ như vậy, chỉ cầm lấy cái lon đó là mình đi tưới đều nó ở trên cũng được. Rồi tới lần tưới khác. Có nhiều khi bạn có thêm nước ở dưới, bạn không cần đổ đi cũng được, để đó rồi nếu vẫn không hôi thối á, thì nó giúp thêm hơi ẩm thôi, nó cung cấp thêm hơi, nó bốc lên. Nhưng mà không muốn thì đổ đi cũng được, bởi vì khi mình tưới lại á, thì cái nước ở trên nó cũng rỏ xuống tiếp. Các bạn đừng có nói là sao mình xài nước nhiều, tại vì cái này mình làm YouTube á, mình phải quay cho các bạn thấy mình tưới vậy, chứ còn không thì mình cầm cái ly mình tưới tưới đều lên ở trên cũng được. Vừa quay phim vừa làm nên nó thấy mình không có thời giờ để điều chỉnh. Bạn thấy bây giờ phía trên đó là nó láng rồi. Mình sửa lại cái miếng vải len, nó láng mặt rồi. Đó, tới lần đây là lần thứ 3, thứ 4 gì đó. Khi mà mình thấy rễ nó ló ra ở dưới cái đáy sửng rồi á, thì các bạn tránh đừng có để nó bị gãy nha. Ví dụ mình để nó lên khi mình để thì mình để trên có khoảng trống của nó, chẳng hạn như cái thau hay gì, đừng có để trên cái mặt bằng phẳng, nó gãy rễ giá là giá cái cây đó nó không có phát triển nữa. Đó, nó ló ở dưới đó. Có một số bị phần ánh sáng, phần ấy có một số mình thấy nó nâu nâu á, nhưng mà không phải thúi đâu, tại vì ánh sáng nhìn vậy á. Đó, nó dính một chỗ, đáng lẽ là mình phải quay cho nó đều. Rồi bây giờ mình giá này 2,5 ngày, mình đây là vì quay video mình phải chọn cái giá mập ra dồn cho nó được, nhưng mà mình xẹo qua xẹo lại rồi sau mấy cái giá này nó cong queo à. Còn nếu mình ăn á, thường mình để 3 ngày. Bạn nhìn kỹ á, coi như là giá này cũng coi như là thành công, là ít le này, chỉ có một cái rễ, nó không có đông nhánh, cái vỏ thì nó cũng rụng dễ dàng. Chỉ có một số là cái hạt đậu cần to, là những cái chỗ đó mình tưới nước nhiều quá, hạt đậu nó mập lên. Hạt đậu mập lên là dễ bị thúi lắm. Đó, mình quay lại cái này là mình rải đi rồi, còn một số dính lại trong khăn á. Giá có le chút đỉnh, thân thì không có được mịn lắm. Bạn nhìn kỹ cái thân giá nó có cái gì á, nó không có mịn như giá mùa hè, mặc dù mình tưới nước nhiều nha. Nhưng mà bạn ngó cái thân của nó á, tuy là giá nó khác với giá ở chợ bán, làm miếng giá của mình làm á, là màu trắng đục. Giá bán của người ta là hút nước nhiều á, cái giá nó trong cái màu trắng trong, còn giá của mình làm màu trắng đục. Giá này ngọt, không hề bị cái mùi, không có bị đắng, không có gì hết. Giá bị đắng là mình sẽ nói những cái phần sau cho bạn coi. Đây là cái giá của mình làm từ nãy đến giờ, các bạn dòm trên video. Đó là chỉ một cái rễ thôi, một rễ rồi ở trên. Còn giá này mình để cũng làm cái tiếp là mình làm để 3 ngày, nó dài ra. Giá này coi gọi là thành công, giá ăn của mình đây là mình để dài chừng đó. Còn giá này á, là rễ nhiều nè, đâm nhánh, lá mầm dài to, nhìn thì cũng tạm được nhưng mà ăn nó không ngon. Còn giá này mùa hè không tưới, bạn nhìn thân rất là mịn màng, rất là đẹp luôn, hạt teo không có đổi màu. Giá này cũng thành công luôn, là giá mùa hè không tưới.
nhưng mà nó hơi ló ra những cái lá mầm hơi dài, nhưng mà chưa ra màu xanh thì ăn cũng ok. Còn đây á, là giá mùa đông 3 ngày, nhưng mà ngày mình chỉ tưới nước một lần, cho nên bạn dồn. Ở phía dưới thì to, ở trên cần lên đầu thì nhỏ, mà rễ thì đâm nhánh nhiều. Còn đây cũng là giá mùa đông 2,5 ngày, giống như cái đợt mình làm vừa rồi này, thì nó cũng mập nữa, cũng vậy. Thôi, cái video mình chỉ chia sẻ cho các bạn biết để mà làm giá ngon á, là mình mùa đông á, mình nên tưới nước và lót những cái loại cho dễ thoát nước mà giữ độ ẩm, để cho cái thân giá nó được mịn màng và không có bị le lưỡi, không có bị đổi màu. Mình chia sẻ với các bạn tới đây là xong. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.